Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề lọc dữ liệu với hàm query. Thì cái hàm query là cái hàm mạnh trong cái Google Sheets. Thì nó dựa trên cái ngôn ngữ SQL, cho nên cái vấn đề truy vấn của nó rất là mạnh. Thì hàm query nó gồm có 3 đối số, đó là dữ liệu data đầu vào, thứ hai đó là truy vấn query truy vấn, thứ ba đó là tiêu đề. Thì dữ liệu đầu vào là các cột hay dãy hàm, hoặc là dữ liệu import từ một file khác, hoặc là sử dụng công thức để chúng ta lọc đưa vào. Thì đó là dữ liệu nó là gồm có như vậy. Thứ hai đó là truy vấn nó dựa trên có ngôn ngữ SQL, cho nên các hàm truy vấn nó vẫn y như dữ liệu truy vấn gần như ngôn ngữ SQL. Thứ ba nữa là tiêu đề. Tiêu đề của nó thì nó nếu chúng ta bỏ trống thì nó hiểu là không, nếu chúng ta nhập tiêu đề 1 thì nó hiểu là tiêu đề là dòng 1 chúng ta đưa vào. Ví dụ như từ A1 đến C thì nó hiểu là dòng 1 A1 là tức là dòng tiêu đề. Thì cái chú ý của chúng ta trong cái phần này đó là chúng ta chú ý là nếu nó trong cùng file, chúng ta dữ liệu data đầu vào chúng ta đưa nó cùng file thì nó là yêu cầu phải là truy vấn của nó là chữ hoa, ví dụ như là select abc. Còn nếu chúng ta đưa vào các file sử dụng các hàm, các import range hoặc là các hàm công thức khác thì chúng ta cần phải là đưa là tên cột select cột 1, cột 2, cột 3, trong đó là cái cột đầu tiên tức là cột 1. Ví dụ như từ B đến A thì chúng ta data đầu vào đưa từ B1 đến A thì cái cột B tức là cột 1 và cột A tức là cột 4. Chúng ta biết chú ý là ngang cách giữa các select này nó là dấu phẩy, chứ không phải là dấu chấm phẩy. Dấu đó là dấu phẩy, chúng ta chú ý như vậy. Thứ hai đó là dữ liệu đầu vào từ nơi khác thì chúng ta chỉ sử dụng được cái tiêu đề là truy vấn là cột 1, cột 2, cột 3. Chúng ta chú ý là như vậy. Thì cú pháp của ngôn ngữ truy vấn nó gồm các điều khoản sau. Đó là đầu tiên đó là phải là dấu select. Select đó là lựa chọn, hai là where điều kiện, thứ ba đó là group by nó là nhóm, thứ tư đó là pivot. Pivot nó giống pivot table của chúng ta. Order by đó là sắp xếp dữ liệu theo điều kiện là có thể tăng hoặc giảm. Limit đó là giới hạn các hàng được trả về. Offset nó sẽ bỏ qua các dòng và tính từ dòng đầu tiên nó sẽ bỏ qua. Keeping nó là sẽ loại bỏ cách dòng và nó chúng ta có thể là tính từ dòng đầu tiên. Thứ năm đó là label, đó là nhãn. Tiếp theo nữa đó là format, nó sẽ định dạng cái cột của chúng ta theo cái định dạng của hàm giống như gần như hàm test. Thì chúng ta để tiếp tục thì chúng ta sẽ tìm hiểu về cái hàm data của đầu vào của chúng ta. Như cái trong cái video 023 tôi đã giới thiệu cái data của đầu vào của chúng ta đã gộp từ các chi nhánh lại với nhau. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành báo cáo, lọc báo cáo. Thì hôm nay chúng ta sẽ đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn các bạn lấy cái báo cáo, đó là chúng ta sẽ sử dụng query, cái hàm query. Ở đây tôi có cái data đầu vào, đó là data của A1 đến Y. Thì chúng ta đã tìm hiểu, sau đó là chúng ta sẽ ngang cách bằng đấu số thứ hai. Đấu số thứ hai của chúng ta là dấu phẩy. Thì sau đó là dấu phẩy phụ thuộc vào trong cái file và locale của chúng ta cài đặt định dạng gì là nó sẽ như vậy. Ở đây chúng ta trong file setting, nếu trong general locale của chúng ta đây chọn Việt Nam thì nó là dấu chấm phẩy, và các Hoa Kỳ, Mỹ thì nó sẽ là dấu phẩy. Và sau đó chúng ta sẽ dựa trong cái đấu số thứ hai, đó là truy vấn. Cái này là truy vấn, đó là query, và truy vấn của nó phải ngang cách bằng dấu hai dấu nhớ đôi và cái select và lựa chọn, và tiếp theo nữa là tiêu đề. Thì tôi sẽ làm từng bước để cho các bạn biết vì chúng ta cần tìm hiểu. Đầu tiên chúng ta cần sử dụng đó là hàm query. Hàm query ở đây chúng ta sẽ lấy cái là data đầu vào đó. Chúng ta data đầu vào chúng ta lấy thì A1 đến Y cũng được. Thì sau đó chúng ta sử dụng dấu nháy đôi thì chúng ta đánh select này có thể viết hoa hoặc viết thường. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ sử dụng các ký tự là tên chữ viết hoa, là tên cầu. Đầu tiên chúng ta cần lấy tên kho, thứ hai nữa là chú ý là dấu phẩy nha, chúng ta đây tiếp theo nữa là dấu phẩy.
ngang cách giữa các cột là yêu cầu phải dấu phải. Thứ hai nữa chúng ta là cột B, đó là thứ ba nữa là tên sản phẩm cột A. Thứ tư nữa là màu sắc là cột F. Tiếp theo nữa chúng ta cần số lượng là cột G. Tiếp theo nữa là cần là thành tiền, đó là cột Y. Sau đó chúng ta phải khóa lại của cái truy vấn. Tiếp theo nữa là chúng ta nhập cột 1 thì chúng ta cần lấy tiêu đề, chúng ta enter. Đó đã trả về có cột. Thì ở đây tôi bỏ cái cột F đi, màu sắc đi cho chúng ta nó tròn cột. Thì chúng ta đã thấy như vậy. Thì nếu chúng ta có thể là đặt tên theo cái cột 1, cột 2, cột 3 vẫn được, thì đó tôi copy lại ở đây, chúng ta sẽ bỏ qua bên này và chúng ta thay bằng cái cột cái select này. Chúng ta chú ý là thay bằng cái cột A tức là cột 1, cột B tức là cột 2, cột D tức là cột 4. Chúng ta tiếp tục theo cột G tức là cột 7 và cột thành tiền tức là cột 9, cột 7 cột 7 cột 9. Trong chúng ta enter thì nó vẫn ra các cột như vậy, nhưng mà ở đây tôi lấy theo cái sản phẩm thì chúng ta sẽ đổi lại đây là cột 5. Chúng ta chú ý là nó đã như vậy. Đây là chúng ta đã được cái báo cáo là như vậy. Thì tiếp theo là chúng ta thấy chú ý ở đây là chúng ta đã nhập theo cái tên cột, số thứ tự của cột, và khi chúng ta đánh ở dưới dòng này nó sẽ là cái dòng rỗng. Chúng ta thấy nó bị lỗi thì tại vì nó lại lặp qua tất cả các dòng rỗng với nhau, nó vẫn lấy dữ liệu. Thì ở đây tôi muốn loại bỏ cái dòng rỗng thì chúng ta copy lại cái cột này, chúng ta để lái qua đây này thì chúng ta sẽ loại bỏ dòng rỗng. Thì chúng ta thêm điều kiện qua. Chúng ta chú ý ở đây điều kiện qua của chúng ta, thêm điều kiện qua ở đây chúng ta copy lại cái bản trước. Thì thêm điều kiện qua để chúng ta thêm điều kiện, đó là qua là cột 1 chúng ta cần loại bỏ là cái kho là không rỗng là chúng ta lấy, thì chúng ta qua y not nút, đó là nó không rỗng thì chúng ta lấy. Chúng ta thấy chú ý là như vậy. Nếu chúng ta lấy cái dòng cái cột nào mà trống thì chúng ta bỏ chữ not nó đi, chúng ta là không nút, chúng ta là nút thì chúng ta lấy như vậy. Thì đây là chúng ta lấy not nút, hoặc là not nút nó tương đương với là cái ký tự sau, đó là dấu thon và dấu bàn và dấu nhớ đơn, nó cũng tương đương với là not nút. Chúng ta chú ý như vậy. Thì đó là cái sau là chúng ta tiếp tục, thì chúng ta đã có cái not nút rồi thì chúng ta cần yêu cầu là chúng ta cần nhóm các kho lại và tính doanh số của các kho. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Ở đây chúng ta có cái not nút rồi, cần nhóm thì chúng ta biết là nhóm là group by. Group by ở đây chúng ta sẽ cần phải theo cái thành tiền, chúng ta tổng của thành tiền là tức là sum của thành tiền nè. Chúng ta chỉ cần sum của thành tiền thôi, và chúng ta là bỏ các dòng này đi. Đó, chúng ta bỏ đây và chúng ta chỉ nhóm các kho lại của các kho, là chúng ta muốn tính tổng doanh số của các kho này, chúng ta group by cầu bọc. Chúng ta enter. Chúng ta thấy nó đã được cái nhóm theo kho, và bây giờ chúng ta cần thêm cái cột màu sắc. Chúng ta muốn biết cái kho rồi chúng ta muốn biết màu sắc nữa thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Màu sắc đó là cột 6 thì chúng ta để cột 6. Thì muốn để cột 6 vào thì chúng ta bên này chúng ta chú ý là group by nó phải là cột 6 ở phía sau này. Ở trước cái select này chúng ta lựa bao nhiêu cột thì ở phía sau này group by chúng ta phải đưa vào bao nhiêu cột. Chúng ta chú ý là như vậy. Chúng ta thấy đã được các màu sắc, các kho, các chi nhánh nó muốn cái màu nào chúng ta biết như vậy. Nhưng mà chúng ta muốn lọc cái kho này, chúng ta không muốn để như vậy, và chúng ta muốn để các kho nó theo cái chiều của cái cầu, thì chúng ta sử dụng pivot table của cái này như thế nào thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn. Tiếp tục chúng ta sẽ làm cái pivot table. Ở đây tôi không muốn để các kho nằm trong cái dòng theo một cột, thì chúng ta để ra nhiều cột thì chúng ta loại bỏ trong cái select này đi, và xong select này chúng ta để chỉ cái màu sắc thôi. Thì trong cái cột group by này chúng ta cũng phải bỏ cái cái cột một nó đi, cái kho đi, và chúng ta sẽ là thêm là cái pivot là cái cột 1. Đó,
chúng ta muốn pivot của cầu 1 thì chúng ta thấy đó là nó đã trả về kết quả của chúng ta. Chúng ta thấy là nó đã trả về đúng theo cái yêu cầu của chúng ta. Thì chúng ta đã tìm hiểu qua cái pivot double, đó là thứ nhất đó là lựa chọn các cột với tên cột. Thứ hai đó là lựa chọn các cột đối với thứ tự cột. Đây chúng ta lựa chọn các thứ tự cột. Thứ ba nữa là chúng ta làm thêm cái điều kiện, đó là điều kiện nó là không rỗng. Thì điều kiện không rỗng nó là inox nút hoặc là bàn dấu thân, bàn dấu giấy đơn. Tiếp theo nữa chúng ta đã sử dụng group by, chúng ta đã lựa chọn group by. Và tiếp theo nữa chúng ta đã sử dụng cái pivot cho cái hàm query. Thì hôm nay chúng ta đã tìm hiểu các điều kiện của như vậy của hàm truy vấn query. Thì các cú pháp sau thì chúng ta trong của hàm truy vấn thì chúng ta sẽ tìm hiểu trong cái phần 2 của cái hàm query này. Các bạn có thể vào cái link file và chúng ta sẽ quét cái mã QR code này để chúng ta tải file về và chúng ta thực hành. Thì một lần nữa tôi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này. Nếu các bạn có vấn đề gì thắc mắc, chúng ta có thể để dưới lại bình luận để chúng ta trao đổi. Và hy vọng rằng các bạn sẽ theo dõi các video sau để tôi sẽ làm về các hàm query, các điều kiện của hàm query. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Các bạn thấy hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn.